Bài thơ Nghề làm vợ, tác giả Minh Hồng, diễn ngâm Mạnh Hùng. Có một nghề chẳng ai đặt thành tên, nhưng tôi gọi đó là nghề làm vợ. Đến với nhau bởi tình yêu duyên nợ, đỡ đần nhau đi suốt cả cuộc đời. Là cái nghề không chế độ nghỉ ngơi, không hưu trí, chẳng thưởng khen, mà vẫn miệt mài cần mẫn, vun vén lo toan trong ngoài tất bật, từ việc cơ quan cho đến việc ở nhà. Là cái nghề không thất nghiệp dẫu dàng, chỉ lên chức là làm bà làm mẹ. Là cái nghề mà quanh năm lặng lẽ cống hiến hết mình, nhẫn nại đức hy sinh. Là cái nghề mà sai đúng cũng lặng thinh, bởi đơn giản vì mình đang làm vợ. Chép miệng thở dài đành thôi duyên nợ, người đau khổ nhọc nhằn, người hạnh phúc thăng hoa. Là cái nghề dẫu chẳng được ngợi ca, chẳng được vinh danh ngoài câu sang vì vợ. Là cái nghề chẳng cần ai nâng đỡ, chỉ cần được yêu thương là hăm hở hết. Là cái nghề tốt nghiệp bởi chữ tình, và kinh nghiệm được xây bằng chữ nghĩa. Là cái nghề ai cũng mong tròn trịa, chung thủy, dịu dàng, hiếu hành, đảm đang. Là cái nghề bắt đầu từ